cho vay mất bạc, cho nợ mất khách, đòi suốt thì ngại, để lâu thì quên. Bởi vậy cho nên tiền bạc phải sòng phẳng. Tiền bạc vốn vô tri nhưng lại là phép thử rõ nhất của nghĩa tình. Khi chưa vay, người ta lễ phép, ngọt ngào. Nhưng khi đã cầm tiền trong tay, mối quan hệ bắt đầu có vết nứt. Bạn ngại đòi vì sợ mất lòng, họ im lặng vì nghĩ bạn quên rồi. Và từ lúc nào, khoảng cách dần lớn lên trong lặng lẽ. Tiền bạc không mua được tình thân, nhưng thiếu sòng phẳng thì tình thân cũng phai. Có những mối quan hệ từng rất đẹp, nhưng chỉ vì một khoản vay không trả đúng lúc mà hóa thành xa lạ.